Trang giới quốc dân Lee Seung Gi kết hôn với bạn gái tai tiếng. Chiều mùng 7 tháng 2, Lee Seung Gi thông báo tin kết hôn thông qua tài khoản mạng xã hội cá nhân. Mối tình của anh và bạn gái Lee Ja In từng bị nhiều người hâm mộ gay gắt ngăn cản. Hôn lễ cặp sao diễn ra vào ngày mùng 7 tháng 4. Nam diễn viên bạn gái tôi là Hồ Ly đăng tải thư viết tay lên trang cá nhân. Tôi quyết định dành phần còn lại của cuộc đời mình với Ja In. Tôi đã cầu hôn và nhận được sự đồng ý, diễn viên nói. Chia sẻ về người bạn đời của mình, tài tử nói thêm, cô ấy có trái tim ấm áp và yêu thương, là người tôi muốn ở bên mãi mãi. Chúng tôi cùng nhau chia sẻ niềm vui, vượt qua thử thách cùng nhau và không buông tay cho dù có khó khăn thế nào. Nam diễn viên mong đón nhận được sự ủng hộ và lời chúc phúc từ khán giả. Lee Seung Gi và diễn viên Lee Ja In thừa nhận hẹn hò từ tháng 5 năm 2021. The Dispatch còn tung loạt ảnh con rể quốc dân đưa bạn gái về nhà bà anh ở cuối năm 2020. Sau khi công khai, mối quan hệ của cả hai bị nhiều khán giả gay gắt phản đối bởi cha mẹ Lee Ja In có liên quan đến vấn đề thao túng cổ phiếu trong quá khứ và giao dịch đổi gián. Một số người hâm mộ tài tử thậm chí thuê chiếc xe tải treo băng rôn với nội dung hối thúc anh chấm dứt Lee Ja In bởi gia đình cô quá phức tạp. Một lý do khác, người hâm mộ cho rằng Lee Ja In không xứng đáng với Lee Seung Gi bởi cô là diễn viên hạng B, chỉ đóng vai phụ, danh tiếng quá hợp hiễng với bạn trai. Một thời gian, cả sau vướng tin chia tay nhưng tài tử gián tiếp phủ nhận, anh khẳng định mình và bạn gái vẫn giữ mối quan hệ tốt sau một năm hẹn hò.